Chào mừng các bạn đã đến với vlog đầu tiên của C Channel. Trong vlog đầu tiên này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn khái niệm về phát triển bền vững theo cách hiểu của mình. Lần đầu tiên được định nghĩa vào năm 1987, phát triển bền vững là sự phát triển có thể đáp ứng những nhu cầu của hiện tại mà không làm tổn hại, ảnh hưởng đến khả năng đáp ứng những nhu cầu của tương lai. Và nếu như bạn cũng giống như mình, sau khi đọc định nghĩa xong vẫn không hiểu phát triển bền vững là gì, thì mình hy vọng vlog này sẽ giúp các bạn có cách tiếp cận dễ hiểu hơn đối với khái niệm phát triển bền vững. Và trước hết thì mình sẽ bắt đầu với từ phát triển. Nó là khi một sự vật chuyển đổi từ trình độ bậc thấp đến trình độ bậc cao hơn, chủ yếu để phục vụ những lợi ích của con người. Và nói đến đây thì mình có một ví dụ muốn chia sẻ với các bạn. Đầu thế kỷ 20 trở về trước, những ngư dân châu Âu còn gặp nhiều hạn chế khi đánh bắt cá. Tuy nhiên, đến những năm 1950, khi họ phát triển hệ thống tàu điện, radar và sonar, họ có thể đi xa và đánh bắt cá ở những tầng nước sâu hơn. Những năm 70-80 là đỉnh điểm của sản lượng cá tại châu Âu. Nhìn nhận về mặt kinh tế thời điểm này thì không thể phủ nhận sự phát triển về khoa học kỹ thuật đã mang lại lợi ích kinh tế khổng lồ. Tuy nhiên, nếu chúng ta nhìn tiếp vào 20 năm sau đó thôi thì chính sự phát triển này lại là khởi đầu của một sự tụt dốc nghiêm trọng cho ngành thủy hải sản châu Âu. Trữ lượng cá giảm mạnh, đặc biệt là loài cá tuyết khi trữ lượng chỉ còn trên dưới 1% so với thời kỳ trước đó. Họ đánh bắt cả những con cá mồi không có giá trị kinh tế nhưng lại có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với hệ sinh thái. Ví dụ như cá ốt Kepler là thức ăn của loài cá tuyết. Hay họ đánh bắt cả những con cá con chưa có khả năng sinh sản. 93% cá tuyết bị đánh bắt trước khi chúng trưởng thành, trong khi chỉ cần đợi một vài năm nữa thôi chúng có thể sinh sản và tạo ra sản lượng cá gấp nhiều lần. Điều này không chỉ khiến hệ sinh thái biển mất cân bằng nghiêm trọng mà còn ảnh hưởng đến nền kinh tế châu Âu khi họ phải nhập khẩu hơn một nửa lượng cá tiêu thụ trong khu vực. Hơn 35.000 ngư dân và 400 cộng đồng ven biển thất nghiệp vì không có nguồn sống. Đấy là mặt trái của sự phát triển mà mình đang muốn nói đến. Phát triển kinh tế nhưng không chú ý đến tốc độ hồi phục của môi trường và xã hội thì sẽ chỉ mang lại cái lợi trong ngắn hạn. Kinh tế, môi trường và xã hội là ba yếu tố luôn luôn tác động lẫn nhau và là nguồn lực của nhau. Con người sống trong tự nhiên, sử dụng những cái mình có để tạo ra của cải vật chất. Vậy nên nếu chúng ta chỉ chăm phát triển kinh tế thì sẽ khiến cả ba bên nảy sinh mâu thuẫn, do môi trường và xã hội không cung ứng kịp với tốc độ phát triển kinh tế và trở thành nguồn lực hữu hạn do chúng không có khả năng phục hồi. Du lịch là con gà để trứng vàng ở nhiều địa phương có lợi thế về phong cảnh tự nhiên và di tích lịch sử. Tuy nhiên, nếu môi trường và xã hội không thể đuổi kịp con gà đấy thì cũng là dấu chấm hết cho một địa điểm du lịch. Khu di tích Angkor Wat ở Campuchia được xây dựng trên nền đất cát ổn định bằng một lượng nước ngầm. Tuy nhiên, các chuyên gia UNESCO đang cảnh báo rằng đền Angkor Wat đang có nguy cơ sụt lún do khách sạn và người dân xung quanh đang bơm hút vô tội vạ chính nguồn nước ngầm đấy để phục vụ cho hoạt động kinh doanh và sinh hoạt. Tưởng tượng nếu như ngày đền Angkor Wat sập thật thì họ sẽ bơm nước để làm gì? Ở Việt Nam chúng ta có Đồ Sơn, một địa điểm du lịch nổi tiếng và cũng tai tiếng không kém bởi tài năng chặt chém và xả rác bừa bãi của cả dân địa phương lẫn khách du lịch. Hàng quán vô tư chiếm dụng vỉa hè bãi tắm tạo thành một bãi rác công cộng lớn nhất cả nước. Ngày hội chọi trâu trở thành cái chợ đen phe vé. Thậm chí Đồ Sơn còn nổi danh là thiên đường sung sướng khi ở đây tệ nạn mại dâm được phát triển một cách công khai không kiểm soát. Như vậy, thay vì mang lại lợi ích cho con người thì phát triển lại trở thành một vấn đề cần giải quyết nếu chúng ta muốn tiếp tục nhận được lợi ích trong vòng 20 đến 30 năm nữa. Không phải sự phát triển nào cũng tốt, nó cũng cần một tiêu chuẩn, một giới hạn mà ở đây chúng ta đặt ra là phát triển bền vững. Phát triển bền vững khác với phát triển, nó hướng đến cái lợi trong lâu dài bằng cách cân bằng cả ba yếu tố kinh tế, môi trường và xã hội. Chúng bền vững bởi chúng hỗ trợ lẫn nhau, tạo thành một vòng tròn khép kín và trở thành nguồn lực vô hạn của nhau. Trở lại với câu chuyện con cá châu Âu, Liên minh châu Âu EU đã buộc phải thi hành chính sách ngư nghiệp chung bao gồm việc giới hạn sản lượng khai thác tối đa hay còn gọi là MSY và giới hạn số thời gian đánh bắt. Khi bắt đầu khai thác có kế hoạch, các ngư dân chỉ được đánh bắt một số lượng cá và loài cá trưởng thành nhất định, để những con cá còn lại có thời gian lớn lên, sinh sản rồi mới được đánh bắt tiếp. Cứ như thế họ sẽ luôn luôn có cá được khai thác. Thêm nữa, việc giới hạn số thời gian đánh bắt còn giúp giảm thiểu lượng xăng dầu tiết ra môi trường biển. Cá mú con nào con đấy béo khỏe béo đẹp, tất nhiên có lợi cho sức khỏe người tiêu dùng và mang lại giá trị kinh tế cao hơn. Những ngư dân thì có công ăn việc làm lâu dài và ổn định. Tính đến năm 2007, ở khu vực biển gần Newfoundland và Labrador, trữ lượng cá tuyết đã được phục hồi đến 70%. Cứ như thế, cá, biển và con người sống hạnh phúc bên nhau mãi mãi. Đây chỉ là một ví dụ rất nhỏ về sự khác nhau giữa phát triển và phát triển bền vững. Trước đây, nếu bạn nghĩ rằng để phát triển kinh tế chúng ta sẽ phải hy sinh môi trường và xã hội, thì bây giờ sự phát triển kinh tế hoàn toàn có thể song hành cùng với sự phát triển môi trường và xã hội bởi sự cân bằng mà phát triển bền vững mang lại. Và chính bạn cũng có thể đóng góp cho sự cân bằng đấy bằng những thay đổi trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của mình.
Đó cũng chính là nội dung tiếp theo trên C Channel. Hãy like, subscribe và comment những điều bạn muốn biết về phát triển bền vững. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe chia sẻ của mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong những